country. So I feel this is my second home, and always very happy to come to this country and share my knowledge with you all. Xin chào tất cả các bạn, thì tôi là bác sĩ Kun Jae, tôi là chuyên ngành về răng trẻ em. Thì đây là lần thứ 6 tôi đến Việt Nam rồi, và tôi cảm giác như đây chính là một cái quê hương thứ hai của tôi. So as a dentist in our day-to-day practice, we are asked three main questions. Will the dental treatment be pain-free? How much time the dental treatment will take? And what will be the cost of the treatment? Thì ngày nay thì khi mình thực hành nha khoa thì có 3 câu hỏi lớn chính thì mình luôn phải đặt ra là thứ nhất là nó có đau không, thứ hai nữa là cái điều trị đó nó sẽ kéo dài bao nhiêu lâu, và cuối cùng là cái giá thành của nó là như thế nào. So if your treatment is pain-free, if your treatment is taking less number of appointments, at the same time your treatment is cost effective, then that will make you the best dentist of Vietnam. Thì nếu như cái điều trị của bạn đấy mà là thứ nhất là nó không đau, thứ hai là nó số lần hẹn cho bệnh nhân là ít nhất, và cuối cùng là giá thành nó hợp lý nhất, thì bạn sẽ trở thành một cái nha sĩ nổi tiếng ở Việt Nam. So first such treatment of discussion today is a pain-free treatment, that is the silver diamine fluoride. Đầu tiên thì đây là một cái vật liệu hỗ trợ điều trị và nó không đau, thì nó chính là cái silver diamine fluoride. So in our dental schools we have been taught to drill the teeth and to fill the teeth. Ở trường nha thì chúng ta được dạy là đầu tiên là chúng ta phải tạo lỗ hàm, và sau đó chúng ta làm hàm răng. But the latest dentistry is minimally invasive dentistry, is dentistry where we require more preventive treatment. Nhưng mà gần đây thì là khi mà cái triết lý xâm lấn tối thiểu ấy, thì cái mình cần bây giờ là làm sao cho cái việc điều trị đấy nó là can thiệp ít nhất. So whenever we are drilling the teeth or doing restorative therapy, these are the risks of doing the drilling of teeth. Thì khi chúng ta làm một cái phục hình thì nó có những cái nguy cơ. So you can have recurrent infection. There can be micro leakage, and the infection can come again from the side of the restorations. Thì những cái nguy cơ của nó là có thể là cái điều trị nó sẽ bị nứt vỡ, cái phục hình nó bị nứt vỡ, nó có thể sâu tái phát, hoặc là nó có thể gây lộ tủy, gây những bệnh về nội nha, để cần điều trị nội nha về sau này, và nó có thể ảnh hưởng cả đến những răng bên cạnh nữa. So there is a protocol called as non-restorative cavity treatment, in which you don't drill the teeth. Thì đây là một cái protocol điều trị mà chúng ta sẽ không hề khoan vào lên răng của bệnh nhân. So in this there is oral hygiene technique. You guide the patient how to brush the teeth, how to change the day-to-day habits, so that the caries rate decreases. Trong cái điều trị này thì có một cái nó gồm có nhiều phần. Thì cái phần đầu tiên là chúng ta phải dạy lại bệnh nhân cách vệ sinh răng miệng, mình cải thiện những cái thói quen xấu của bệnh nhân để giảm cái nguy cơ sâu răng cho bệnh nhân. And the use of silver diamine fluoride and fluoride varnish is used in non-restorative treatment. Cái điều trị mà không có phục hồi này thì không có phục hình này thì nó chính là sử dụng cái SDF hoặc là cái Vecni phủ chứa fluoride. So in our day-to-day practice, you are using the fluoride gel, you are using the fluoride varnish. So the amount of fluoride in a gel is 12,300. In a fluoride varnish, it is 22,600. But what makes silver diamine fluoride better than the varnish and the gel is the 44,000 ppm of fluoride, which is double the amount of fluoride varnish. Trong phòng khám của mình thì bây giờ đang sử dụng hai cái dạng chính là dạng gel và dạng Vecni, thì cái hàm lượng NaF bên trong đó thì nó chỉ là từ 12.300 đến 22.600, nhưng mà với SDF thì cái hàm lượng này nó là một cái bước nhảy vọt lên về số lượng. So this is the American Association latest guidelines. So
they have divided the teeth into the occlusal surface, facial surface and the proximal surface. And the guideline says that whenever there is a cavity, you have a catch in the probe, you have caries, then the only solution or a treatment is 38% silver diamine fluoride. Theo Hiệp hội Nha khoa của Hoa Kỳ thì người ta chia các lỗ sâu thì thành 3 mặt: mặt nhai, mặt ngoài, mặt trong và mặt bên. Thì mỗi khi mà mình phát hiện cái vị trí là có lỗ sâu ấy thì cái chỉ định của nó là luôn luôn phải sử dụng đến cái SPF 38%. And whenever there is no cavitation, there is no caries, and it's a hard surface, then you can use the fluoride gel, fluoride varnish, pit and fissure sealants, or the resin infiltration resin. Còn nếu như mà ở những cái bề mặt đó mà mình không phát hiện được lỗ sâu thì cái dung dịch sản phẩm mà mình sử dụng ấy nó chỉ là dạng phép ghi hoặc là dạng gel, hoặc là có thể mình sẽ dùng trắng vít mống rãnh. When you compare silver diamine fluoride to fluoride varnish in the research, the caries arrest with the SDF is 96%, whereas with the fluoride varnish it is only 21%. So silver diamine fluoride is almost 100% effective. Trong một cái nghiên cứu thì cái khả năng mà ngăn chặn cái lỗ sâu ấy với cái SPF nó là 96%, tức là gần như là 100%, trong khi cái varnish thì nó chỉ là 21% thôi. So this silver diamine fluoride, it is called 38% because it has 8% ammonia, 25% silver and 5% fluoride. When you add all these three, it comes to 38% and the 62% is your water. Thì cái dung dịch này tại sao lại gọi là 38%? Thì nó là tổng số của 3 thành phần, có 8% là ammonia, 25% là bạc và 5% là chloride, còn lại 62% còn lại là nước. And it is not something new in dentistry. In Japan, they have been using SDF since 1960. Đây thì cũng không phải là một cái gì đó quá mới mẻ, bởi vì cái chất này đã được sử dụng ở Nhật Bản từ những năm 1960. So the silver in silver diamine fluoride will kill the bacteria. The fluoride will make the teeth strong. And this is how silver diamine fluoride will help in preventing and stopping the dental caries. Cái tác dụng của 3 cái thành phần ở trong cái chất SPF, cái hợp chất SPF này là cái bạc thì nó diệt khuẩn và nó làm tăng cái sức bền của ngà răng. Chloride thì là giúp tái thoái hóa, còn cái diamine thì nó giúp làm ổn định cái nồng độ của cái dung dịch này. Thì 3 cái thành phần này nó giúp cho ngăn chặn cái lỗ sâu tái phát. According to the AAPD, American Association of Pediatric Dentistry guidelines, you can use silver diamine fluoride in an uncooperative children and special children. Theo Hiệp hội Nha khoa dành cho trẻ em của Hoa Kỳ thì cái SDF này thì thường sẽ sử dụng với những cái bệnh nhân mà những cái bạn trẻ mà nó có nhiều răng sâu, những cái bạn mà bạn ấy cũng không hợp tác với bác sĩ, và những bệnh nhân đặc biệt giống như những bệnh nhân mà bạn ấy không có khả năng nhận thức mà không hợp tác trong quá trình điều trị nha khoa. You can use SDF where even there is no electricity, like villages, rural areas, where you don't have infrastructure. So you can use this liquid just to stop the disease. Thì ở những nơi mà khó tiếp cận đến những cái dịch vụ nha khoa đấy thì chúng ta cũng không cần phải có điện đóm, cũng không cần phải có những thiết bị gì quá cầu kỳ, mà cái SDF này nó vẫn có thể hỗ trợ mình ngăn chặn những cái lỗ sâu tiến triển. You can use SDF to buy time, like you have a patient who can only come for one appointment now and he is going for a trip, so he will come after vacation after 3 months. So to stop the disease, still you can do a root canal treatment or a crown, just minimum treatment such that the dental caries stops and the hypersensitivity stops. You apply SDF. Thì với những bệnh nhân mà người ta không thể đến với mình thường xuyên được thì tất cả những điều trị này có thể gói gọn trong một ngày. Ví dụ như nếu như bệnh nhân sau khi tới mình thì người ta có thể có một chuyến đi rất là xa, nhưng mà sau đó khi quay lại thì mình có thể làm tiếp những cái vấn đề khác mà mình không làm với cái bệnh lý tại thời điểm đó nó tiến triển nặng hơn.
Then you apply SDF in cases of reversible pulpitis. That means the caries have not reached the pulp. The pain in the child is only when the food lodgement is there. When the food comes out, the pain stops. So in cases where the caries have not reached the pulp is the indication of SDF. Những cái răng nào mà có thể sử dụng SDF, đấy là những cái răng mà mình có lỗ sâu nhưng mà mình biết là nó không có triệu chứng của viêm tủy, hoặc là khi trên cái X-quang đấy mình không nhìn thấy cái sự thông nhau giữa cái lỗ sâu và cái vùng tủy đấy, và bệnh nhân không có cơn đau. Now, how to apply SDF? So to apply SDF, you will require a micro brush, you will require Vaseline, and for the proximal areas, you will require a floss. Thì khi mà sử dụng SDF thì những cái dụng cụ cần thiết là thứ nhất là mình phải có cái đầu tăm bông, cái thứ hai là phải có Vaseline, và cuối cùng là cái chỉ tơ nha va để cho những cái lỗ sâu ở mặt bên. So the first step is to remove the food debris. The second step is to apply the Vaseline on the lips, on the gingiva and the mucosa. Cái kỹ thuật mà sử dụng SDF ở trong lâm sàng là đầu tiên là mình phải lấy sạch thức ăn dư ở trong cái lỗ sâu. Cái tiếp theo nữa là bởi vì là cái SDF thì khi nó tiếp xúc với mô mềm thì nó có thể gây ra một số vấn đề, cho nên là mình sẽ phải bảo vệ cái vùng mô mềm xung quanh, ví dụ như môi, má hay niêm mạc bằng cái Vaseline. Cái tiếp theo là mình sẽ phải cô lập những cái răng mà mình định làm thì có thể bằng rubber dam, hoặc là mình đặt cái bông gòn vào xung quanh cái răng đấy. Then you use the cotton rolls to isolate or use a rubber dam. After that, you dry the cavity, you apply SDF and wait for 3 minutes. Sau khi mình cô lập xong thì mình phải làm khô cái lỗ sâu đó. Mình bôi SDF bằng cái tăm bông và cuối cùng là mình để khô nó trong vòng từ 1 đến 3 phút. So you don't give any injection or anesthesia, you don't remove the caries, you don't excavate the caries, you just isolate, dry the area and you apply SDF. Thì với những cái trường hợp mà bôi SDF này là mình không phải gây tê, không dùng mũi khoan để khoan, là mình cái nhất mình chỉ có làm đấy là mình cô lập nó, mình xì khô và cuối cùng mình bôi SDF lên thôi. Đây là cái video mà hướng dẫn trên lâm sàng thực hiện bôi SDF cho trẻ em.
Then this is an optional step to apply a fluoride varnish after 3 minutes to protect the silver diamine fluoride, so it's more effective. Plus the taste of SDF is metallic. To prevent that taste, you apply fluoride varnish. Thì bác có nói là có một cái tip đồ nhỏ khi điều trị, đấy là sau khi mình đã bôi cái SDF xong thì mình có thể sử dụng tiếp đến cái gel, cái varnish để mình bôi ra một lớp bên ngoài, tại vì là cái SDF thì nó có chứa kim loại, thì là khi mình phủ cái đấy lên thì nó sẽ tăng cái mình sẽ giúp bảo vệ cái răng thứ hai và bảo vệ cả mô xung quanh, cũng như là làm giảm những cái side effect như là cái tác dụng phụ của nó. So basically this kind of treatment, no one will like to do such treatment. It is not a good looking treatment. Even the parents will not want to have a black teeth. But this is a temporary treatment. Till the patient cooperates, till they are affording dental treatment. And sometimes there is a special children, so you don't want the teeth to go for extraction or for fails. So that's why you apply SDF to stop the disease. Đây bác nói là đây không phải là một cái điều trị mà có tính thẩm mỹ, tại vì nó đơn giản và nó nhanh, nhưng mà ngược lại thì nó lại đôi khi phụ huynh sẽ không hài lòng với những cái kết quả, bởi vì có thể lỗ sâu thì có thể chặn đứng, nhưng mà về màu sắc thì không ổn. Thì bác ấy nói là đây cũng chỉ là một cái điều trị tạm thời. Khi mà một cái đứa trẻ nó trở nên hợp tác hơn thì khi đó mình sẽ phải chuyển qua những cái dạng điều trị khác. So cases like this, every day you see in your day-to-day practice, class 2 caries, class 1 caries, but the child will not sit for any crown or restoration. So here what we have done, they have not excavated the caries, no injection. Just apply SDF 2 to 3 minutes and your job is done. Then when the patient is cooperative for treatment, he is affording dental treatment, you can give a crown or a restoration. Thì đây là một cái trường hợp rất là hay gặp ở trên thực tế, thì những cái lỗ sâu hạng 1, hạng 2 như thế này thì rất là hay gặp, nhưng mà không phải trẻ nào cũng đồng ý cho mình làm. Thì nếu như ban đầu khi trẻ không hợp tác thì mình có thể sử dụng SDF, và cái điều trị của nó khi đó của mình nó vẫn có tác dụng và nó dừng ở đó. Khi nào mà trẻ trở nên hợp tác hơn thì khi đó mình có thể sử dụng là mình có thể phục hình bằng chất hàn, hoặc là mình sử dụng những cái mão của dành cho trẻ em để che cái này đi. So in this case, the child is only 1.5 years old, but he is not fit for any general anesthesia. And if we don't stop the decay, it will eventually go for a pulpectomy or a pulpotomy. So here we have stopped the disease. Đây là một cái trường hợp bệnh nhân rất là nhỏ tuổi, rất là dưới 3 tuổi. Thì cái lỗ sâu như thế này, nếu như mình mà không chặn đứng nó lại thì cái nguy cơ mà nó vào tủy và bệnh nhân sẽ có những cơn đau trên tủy là gần như là chắc chắn. Thì khi mà trẻ nó không hợp tác như thế này thì cái việc bôi SDF sẽ là một cái điều kiện, sẽ là một cái điều trị rất là lý tưởng với những cái trẻ như thế này. In this case also, if you see, all the molars are decayed and the child is not allowing to drill the teeth. So the second picture is the arrest of decay after SDF, and when the child cooperates for the dental treatment, you apply glass ionomer cement restoration. Thì đây là một cái trường hợp mà tất cả những cái răng hàm sữa của trẻ thì đều đã sâu rồi. Thì lúc mà trẻ chưa hợp tác thì cái điều trị duy nhất dành cho bạn này là chỉ có bôi SDF thôi, và sau khi bạn ấy đã trở nên hợp tác và biết nghe lời hơn thì cái phục hình ở đây chính là sử dụng GIC. Similar case, like the posterior, the child not allowing to drill the teeth, you apply SDF, you arrest the decay, and then you apply glass ionomer. Thật ra thì rất nhiều trẻ là nó không thích cái tiếng tay khoan nó kêu, hoặc là tay khoan ở trong miệng ấy, thì nó rất là bất hợp tác trong những trường hợp như thế. Thì với những trường hợp như thế này thì tốt nhất là mình nên sử dụng cái SDF để giúp cho mình ngăn những cái lỗ sâu nó tiến triển nặng thêm, và sau này khi trẻ lớn hơn, trẻ hợp tác hơn thì mình sẽ chám phục hình cho trẻ sau. So because of the SDF, this soft caries which is there, it becomes hard and it becomes without any microorganism. So it becomes a sterile lesion. And when I apply glass ionomer on it, there is no plaque formation. So the progress of disease will not occur. Cái lỗ sâu mà khi mà khám ban đầu ấy thì là cái đáy của nó rất là mềm. Thế nhưng mà sau khi bôi SDF ấy, một thời gian thì cái đáy nó trở nên cứng hơn,
Thì tức là như thế này thì cái sự nhiễm khuẩn ở trên cái mô cứng ấy nó cũng đã giảm đi rồi, thì sau này cái việc phục hình nó trở nên dễ dàng hơn rất là nhiều. So when you have to apply SDF in the proximal areas, interproximal areas, you protect the gingiva using a Teflon and you use a floss to apply it in the proximal areas. It called as a super floss. Thì bác ấy nói là với cái vùng cái kẽ răng hay cái lỗ sâu ở mặt bên ấy thì sẽ phải dùng chỉ đôi nha khoa để đưa cái SDF vào, nhưng mà trước tiên ấy mình phải có một cái màng này, thì bác nói là dạng super floss nhưng mà cũng không biết nó là dạng nó làm từ cái chất gì đó, lát mình sẽ hỏi lại, nhưng mà cái đó nó sẽ giúp bảo vệ mô mềm mà khi mình đưa cái chỉ nha khoa mà có SDF vào thì nó không có chạm xuống cái mô níu ở dưới. And caries like this. So even if you drill the teeth and put a restoration, the restoration will come out because there is no retention in such small cavities. So better is to just apply SDF and stop the disease. Thì với những lỗ sâu rất là nhỏ mặt bên thì kể cả khi mình có khoan ấy thì cái độ lưu giữ nó cũng rất là kém. Thì nếu như mình làm phục hình cho bạn ấy thì nó cũng sẽ rơi ra rồi thôi. Thì bây giờ những trường hợp như thế này chỉ có sử dụng SDF. Other than this, you can use it as an indirect pulp capping agent in a permanent teeth. You can use it to control hypersensitivity, and you can use as caries indicator type. Những cái chỉ định khác của nó thì bác nói ngắn lắm, mình sẽ nói dài hơn chút. Thế là những cái răng mà nhạy cảm mình có thể sử dụng cái này để làm dịu bớt cái sự khó chịu cho bệnh nhân. Cái thứ hai nữa là nó là chỉ dấu để xem những cái mô nào là mô bị tổn thương sâu răng ấy, thì tại vì cái SDF ở trên những cái mô này thì nó sẽ không bao giờ để lại vết, chỉ những cái mô mà đã bị ăn mòn bởi axit hoặc là bị sâu ấy thì nó mới để lại vết thôi. Cái nữa là nó ngăn ngừa cái sâu tái phát, và nó có thể sử dụng trong những trường hợp mà ống tủy bị nhiễm khuẩn với tỷ lệ pha loãng là 1/10. Nó cũng có thể giúp cho những cái răng đã điều trị tủy rồi, nó tăng cường cái sức bền cho mô, hoặc là nó còn có thể giúp điều trị tủy và ngăn chặn những cái lỗ sâu ở trên những cái răng mà nó bị vỡ. Những cái răng mà nó không phải là bị sâu mà cũng có thể là bị thiểu sản hoặc lạng sản, thì những cái mô cứng nó vẫn có thể bị vỡ, thì mình có thể dùng cái SDF để ngăn chặn những cái lỗ sâu, cái mảnh vỡ nó vỡ tiếp ra. So this is how you apply SDF in the proximal cavities using a floss, and when the cavity is big enough, you can use a applicator tip. Đây là cái trường hợp ở mặt bên ấy, thì mình có rất nhiều cách để đưa vào. Tức là nếu lỗ sâu nhỏ mà mình không mở lỗ sâu ra thì mình sử dụng nha chỉ rơi nha khoa, còn nếu những cái lỗ sâu mặt bên mà nó lớn thì mình sẽ sử dụng cái phăng bông. Whenever there is a gingival disease, periodontitis, gingivitis, you don't apply SDF because ammonia will irritate the soft tissue. Những cái chống chỉ định khi sử dụng cái SDF đấy là những bệnh nhân mà dị ứng hoặc là không dung nạp với 3 thành phần ở trong SDF, hoặc là những cái bệnh nhân mà có những bệnh về nha chung thì mình cũng không dùng được, hoặc là nếu như có bất cứ một cái triệu chứng nào của những cái bệnh lý về quanh chóp thì mình cũng không thể nào sử dụng SDF, bởi vì cái ammonia đấy là nó sẽ gây ra những phản ứng không hay trên mô mềm. So you can apply it every 6 months. You have to reapply if you have not done a restoration. Cái này cái liều lượng cái tần suất sử dụng của nó là 2 lần một năm. Nếu như mình thấy là cái lỗ sâu nó vẫn có khả năng nó phát triển tiếp thì mình sẽ cho bệnh nhân bôi tiếp. So if you want to make a aesthetic look or make the teeth look more natural, then this is called as a SMART technique, silver modified earth chromatic restorative treatment. So in this, after you apply SDF, you expose the healthy enamel in the margin area. Like you take a burr, you remove the SDF treated teeth in the margin area, then you do a glass ionomer filling. So this will give you a natural looking restoration. Thì sau khi mà cái lỗ sâu đã được chặn đứng rồi thì mình có thể tiến hành các bước phục hình. Thì cái phục hình này nó gọi là cái điều trị SMART. Thì với những cái men răng hoặc là răng đã bị tổn thương, tức là ở dưới đáy nó không được
nâng đỡ bởi mô lành thì mình sẽ phải dùng ra mình làm sạch đi, và nhưng mình không chạm đến đáy, và sau đó thì mình sẽ dùng cái GIC để mình hàn lên trên. So this is a case of MIH, molar incisal hypomineralization, and it is becoming very common even in Vietnam. Cái trường hợp này là cái trường hợp răng bị thiểu sản, thì cái này nó rất là phổ biến. In this, the teeth is hypersensitive, and even if you give anesthesia, the anesthesia will not 100% be effective. And the 8-year-old, 7-year-old young patient are very uncooperative. Thì những trường hợp mà bệnh nhân mà có cái răng như thế này thì kể cả khi mình gây tê ấy, thì cái thuốc tê nó cũng không giúp cho bệnh nhân mất đi cảm giác đau 100%, và như thế thì ở những bệnh nhân nhỏ tuổi thì cái việc hợp tác điều trị là nó rất là khó khăn. So in such patient, without drilling the teeth, at the same time applying SDF, you will control the hypersensitivity. And to prevent the further breakdown of this hypomineralized teeth, you do a glass ionomer filling. So this is a minimally invasive treatment you can do with SDF for young permanent teeth with hypomineralization. Thì với những cái trường hợp răng như thế này thì cái SDF nó sẽ có hai tác dụng. Một là nó sẽ giúp giảm cái sự nhạy cảm của men nhà, rồi giảm cái cảm giác khó chịu của bệnh nhân. Cái thứ hai nữa là nó sẽ giúp ngăn chặn cái lỗ sâu, và sau khi mà nó đã ổn định rồi thì mình sẽ chuyển sang mình làm phục hình với cái với cái GIC. So here also similarly, this young permanent teeth, a 7-year-old child, it is a hypoplastic hypomineralized teeth. You just make the teeth strong and you decrease the hypersensitivity. And when the patient is cooperative for the treatment, you can give a preformed crown, that is a steel crown. Thì đây là một cái trường hợp nữa, tức là bệnh nhân cũng có cái thiểu sản trên ở cái răng 6 thì ở trên bệnh nhân 7 tuổi, thì lúc đó thì bệnh nhân không có hợp tác điều trị, thì lúc đó mình chỉ dùng đến SDF thôi, và sau này khi bệnh nhân đã đồng ý điều trị rồi thì mình sẽ sử dụng một cái mão chụp lên cái răng đó cho bệnh nhân. One more case of mineral molar incisal hypomineralization. You do a SDF treatment without removing any tooth structure to decrease the hypersensitivity and to make the tooth structure strong. Then to prevent plaque formation, you do a glass ionomer filling. Ở cái trường hợp những cái răng vĩnh viễn mà nó xảy ra cái tình trạng mà tiêu rồi là vỡ mô cứng như thế này, thì cái SDF ấy, ngoài cái việc là khi mình điều trị mình không lấy đi những cái mô răng cho bệnh nhân, thì nó giúp bệnh nhân thứ nhất là không có cảm giác khó chịu đau, thứ hai là can thiệp tối thiểu, thứ ba nữa là sau khi cái mô cứng đã ổn định rồi thì để ngăn ngừa những cái thức ăn nó có thể chui vào những cái hố rãnh còn lại, thì mình sẽ dùng cái GIC để mình hàn lên cho bệnh nhân. So the advantages of SDF is it is no drilling the teeth, no pain, and you don't require any special instrument or infrastructure, and it is very economical and effective. Những cái thuận lợi khi sử dụng SDF, thứ nhất là nó rất là nhanh, chỉ trong một buổi hẹn thôi, nó không đau, nó đơn giản và nó hoàn toàn khả thi, và nó không hề sử dụng đến bất cứ một cái dụng cụ như kiểu mũi khoan hay là cây nạo để mình làm. So these are the various open source article on Google which are available. If you want to read more, you can have a look on this article. Đây là những cái bài báo mà nó nói về những cái nghiên cứu trên lâm sàng về tác dụng của SDF, thì nếu như mà mọi người quan tâm thì có thể tìm đọc để biết thêm về cái tác dụng của nó. Any questions from the audience, like for SDF? Các bác có câu hỏi nào dành cho giáo viên không ạ? Em muốn hỏi là những cái răng mà bị thiểu sản ấy, mà nếu mà sau khi mà mình bôi cái SDF này ấy, thì khoảng bao nhiêu thời gian thì cái đáy lỗ sâu nó mới cứng được và mình có thể phục hồi được bằng cái xương lên trên? With
MIH to when you apply SDF, how long you will put the GIC in? So you wait for 48 hours, 2 days, 2 then you days. apply GIC. Now why you wait for 48 hours is to prevent the blackening of the restoration. If you apply it immediately, then the SDF, the glass ionomer cement while setting, it will take the remnant SDF and the restoration will turn black. So Ok, SDF này bác ấy nói là sau 48 tiếng thì mọi người hẵng sử dụng đến cái GIC để hàn lên trên. Thì tại sao? Bởi vì là khi đó thì cái SDF ấy nó đã ổn định hoàn toàn rồi thì nó sẽ không ánh cái màu đen, hoặc là nó không thôi cái màu đen đấy lên cái miếng trán của mình. You said about the simple clause when you apply SDF in the proximal surface. What is this? So basically with the applicator, if there is a tight contact, Like rubber? tight contact between two teeth and Yeah. there is a initial caries over there. Like directly you cannot reach with the micro brush. Mm. So you apply a drop of SDF on the floss and you put it in and you floss the area so that the SDF will reach the contact point. But the blue one to protect the gum. What is made of? The Teflon, the blue one, it's like a rubber dam, but Okay. very thin. Okay. Yeah. Thì cái mà bác ấy nói là khi mà mình sử dụng những cái lỗ sông nhỏ mà mình không thể tiếp cận được bằng tăm bông ấy, thì sử dụng chỉ nha khoa để đưa cái SDF vào. Thế nhưng mà cần che níu thì ở đây chắc là cao su non ấy, một cái dạng kiểu rubber dam nhưng mà nó mỏng hơn, nó đưa được vào cái It's called Teflon sheet. Teflon. Teflon. Yes. So in conservative dentistry they use it a lot to put it in the interproximal areas wherever there is bleeding from the gingiva. Any questions or next topic? Các bác còn câu hỏi gì không ạ? Em muốn hỏi là SDF này có giới hạn độ tuổi thôi không hay là chỉ có trẻ con thôi? Is SDF used for any age or spatial or? No, any it is a very safe medical device and you can use it in any patient. The youngest case is When the first teeth is in the mouth. thì chỉ cần thiết miệng mà đã có răng mà có vấn đề thì mình sẽ dùng được, mà nó không có giới hạn độ tuổi. Em có câu hỏi ạ. Another question? Nếu mà khi mà mình bôi SDF vào ấy, sau đấy thì hàn GIC lên thì nó có ảnh hưởng đến việc lưu trữ GIC trên răng không ạ? So với bình thường không? Tức là mình không tạo lỗ hàn thì nó có ảnh hưởng đến cái lưu trữ không ạ? Dạ vâng. Because we didn't use drill to prepare the hole, so when we apply GIC, is the resection is good enough comparing with drilling? So what I have seen clinically, whenever it is a class 1 cavity, the retention is very good. Whenever there is a proximal cavity, the box proximal area where there is no wall, in that the retention is compromised. So with the proximal, so the best choice is brown. Ground. Yeah. Bác ấy nói là những cái lỗ sâu mà nó có thành vách đầy đủ ấy thì cái việc lưu giữ nó không thành vấn đề. Thế nhưng mà với những lỗ sâu mặt bên ấy thì cái việc lưu giữ nó không tốt. Thì nếu mà với những ca đấy thì chỉ định tốt nhất là dùng chụp mão. How many of you use MPA in your practice? Có bao nhiêu bác đã sử dụng MPA ở trong phòng khám rồi ạ? So very few of them. And biodentin? Biodentin. Biodentin thì sao ạ? So this is basically the MTA what we use in our practice. It's the same cement you use to make the walls. Cái bác ấy nói là cái MPA mình sử dụng nha khoa ấy thì một trong những cái thành phần của nó chính là những cái xi măng mình dùng để xây tường ấy. So it is called as a Portland cement. Xi măng Portland. So this Portland cement, when we add a radio opacifier, the bismuth oxide, and the gypsum, it becomes MTA.
Thì cái MTA là khi mình thêm vào đây cái oxit bismuth, cái đấy là để có tác dụng cản quang và thêm thạch cao nữa thì nó sẽ chính là ba cái thành phần này thì nó tạo nên MTA. So it is called as a repair material. So basically we make our home using this MTA or Portland cement to protect ourselves from the sunlight, to protect any leakage from the above home. The same function of MTA is in the teeth. So wherever there is an external resorption, tooth fracture, pulp exposure, the teeth has become non-vital. So this MTA is used as a repair material. Cái MTA ấy, thì nó chính là một cái vật liệu điều trị nội nha lý tưởng, tại vì nó gắn rất là cách dính rất là tốt lên mô răng, nó che phủ tốt, nó không tan trong các cái cái dịch ở trong cơ thể, ví dụ như nước bọt hay là dịch điếu, và nó có cái kích thước ổn định về lâu dài, nữa là nó cản quang và nó có cái tương thích sinh học cũng như là hoạt tính sinh học cao. So the biggest advantage of MTA is the MTA has a very good bond with the dentine. Like it adheres very nicely with the dentine, which the calcium hydroxide cannot. So it doesn't even allow microorganism to enter between the bond dentine and the MTA. The bond which is there, it doesn't allow the microorganism to enter. Cái MTA thì nó kết dính với mô răng rất là tốt, nó không giống như cái canxi hydroxit, cho nên là nó không có những cái đường đứt gãy, nó có sự kết dính tốt như thế thì vi khuẩn nó không thể nào lọt qua những khe kẽ đấy và gây ra cái nhiễm khuẩn trở lại. So this is a case of an open apex with a periapical lesion and the teeth is non-vital. Đây là một cái trường hợp mà cái răng chết rồi và cái lỗ apex thì là nó vẫn còn mở. So here, after disinfecting the canal, we put a MTA plug over here, 3 to 4. This is called MTA apexification. Cái này nó gọi là cái phần đóng chóp, tức là khi mà mình làm sạch cái ống tủy với những cái răng mà đã chết rồi thì mình làm sạch ống tủy, sau đó mình đặt vào đây một cái nút MTA có độ dày là từ 3 đến 4 mm. After this, you do a GP obturation in rest of the canal. Tiếp theo đó thì mình sử dụng nút Taperca và mình hàn vào trong ống tủy. So now what happens is between the MTA and the dentine, there is hydroxyapatite layer formation. Những cái việc nó xảy ra tiếp theo đấy là giữa cái lớp MTA đấy, cái nút dày 3 đến 4 mm đấy và thành ống tủy nó hình thành một cái lớp hydroxyapatite. And because of that, there is calcium ion release. And because of calcium, there will be alkaline pH. Because of alkaline pH, the microorganisms in this periapical area, they will die. And because of the calcium ions, there will be formation of new bone. So the calcium will help in formation of new bone and healing of the periapical tissue. MTA thì nó có chứa ion canxi, khi nó phóng thích vào trong cái vùng mà đang bị tiêu ở dưới mình như cái nang gọi là nang thì là cái calcium nó thứ nhất là nó giúp lành thương, bởi vì cái pH mà kiềm ấy thì nó sẽ giúp làm diệt khuẩn, nhưng đồng thời thì là cái calcium thì nó cũng giúp lành thương vì nó giúp tái tạo lại xương. So whenever you do MTA as a direct pulp capping agent, whenever there is a pulp exposure, so whenever MTA comes in contact with the vital tissue or the pulp, it will form odontoblast-like cells. Because of this odontoblast-like cells, collagen will form. Because of collagen, there will be osteodentine, and because of osteodentine, there will be a dentinal bridge formation. Đây là cái cơ chế mà trong trường hợp mà mình sử dụng che tủy trực tiếp, đấy là khi cái mô tủy bị bộc lộ ấy mà nó tiếp xúc với cái MTA ấy, thì nó có một cái gọi là nguyên bào ngà hay là răng, nguyên bào có những tế bào như tế bào gốc ấy, nó tới thì nó tái sinh, nó di chuyển và nó biệt hóa. Sau đó thì là cái mạng lưới collagen nó sẽ được hình thành. Vì cái mạng lưới collagen được hình thành rồi thì những cái
tế bào xương nó sẽ tới, nó sẽ tạo nên một cái cầu men nhàn. Sau vài tháng mình che tủy, cầu ngà. Now coming to the clinical application, where to use MTA successfully. Sau đây là những cái ứng dụng về của MTA. Đầu tiên là những cái dụng cụ mình đặt MTA. So to dispense the MTA at the desired location, you need a specialized instrument which is called as a MTA carrier. Bởi vì là cái nơi mà mình đặt MTA nó rất là đặc biệt, cho nên mình cần phải có những cái dụng cụ mang nó cũng đặc biệt theo. Direct pulp capping in a primary teeth. So whenever the exposure of the pulp is non-infected, it is an iatrogenic exposure because the child is moving, and the exposure is less than 1 millimeter, you can do direct pulp capping using MTA. Với những cái trường hợp mà răng sữa mà bị hở tủy trong vòng 1 phút, cái này là do ví dụ như khi mình sửa soạn lỗ hàm chẳng hạn, mà trẻ con nó cử động, nó làm những cái mũi khoan nó chạy đi ấy, thì khi đó mình sẽ có thể chuyển sang cái bước là mình che tủy trực tiếp. Then whenever the exposure is more and the infection is more, you can do something called as a pulpotomy. Pulpotomy means only removing pulp from the pulp chamber and leaving the radicular pulp as it is. It is called as MTA pulpotomy. Khi mà cái thời gian mà cái tủy nó hở ra nó lâu hơn rồi và đã có biểu hiện của nhiễm khuẩn rồi, thì khi đó mình có thể là mình lấy đi toàn bộ tủy buồng và mình để tủy chân lại. So whenever the exposure is not there, plus there is no infection in the radicular area, like in the X-ray you don't see any radiolucency in the radicular area, that means it is a case of MTA pulpotomy. The pain is not in the night, the pain is not continuous, that means it is a reversible pulpitis, so you can do a MTA pulpotomy. Những cái trường hợp mà mình có thể sử dụng cái phương pháp lấy tủy buồng này thì là phải là những cái trường hợp viêm tủy mà thứ nhất là nó không có bị tiêu mót chân răng hơn 1/3 thân, nữa là cái vùng chẽ đấy nó không bị tiêu, nó không có hình ảnh thấu quang, không có những bệnh lý ở vùng chóp, và những cái trường hợp mà răng sữa đấy mà nếu như không có mầm răng vĩnh viễn ở dưới thì mình cũng không được phép sử dụng cái phương pháp này. So what in the MTA pulpotomy, whenever the color of the bleeding is bright red, that means it is still a vital pulp, and whenever it is dull red, it means it is a non-vital pulp or it is a necrosed pulp. Thì cái tiêu chuẩn lâm sàng ở đây đấy là khi mình mở cái vùng tủy ra, mình thấy nếu như là cái trường hợp mà máu nó chảy ra là đỏ tươi thì khi đó là tủy sống, thì mình có thể sử dụng phương pháp lấy tủy buồng. Còn nếu như mà cái cục máu ở trong ống tủy nó màu đỏ thẫm hoặc là màu đỏ đâu thì khi đó mình không sử dụng được, bởi vì tủy chết rồi. So these are the steps in doing a MTA pulpotomy. So first you do the excess opening. After the excess opening, either you use a contraangle round burr or you use a spoon excavator and you remove the pulp from the chamber. Những cái bước thực hiện việc cái phương pháp lấy tủy buồng là đầu tiên là mình sẽ phải bộc lộ toàn bộ cái vùng tủy ra. Thì mình có thể dùng mũi khoan tròn nhưng mà chạy ở tay khoan ở tốc độ chậm thôi, hoặc là dùng cái thìa nạo mình lấy đi toàn bộ tủy buồng. Then you take 3 to 5% sodium hypochlorite or saline and you do irrigation inside the chamber to remove the pulp tissue from the pulp chamber. Mình có thể mình sử dụng cái natri NaOCl3 đến 5% để lấy đi toàn bộ những cái vụn, những cái mảnh ngà hay là những cái phần tủy còn ở trong tủy buồng thì mình phải lấy sạch đi. Then you take a sterile cotton which is dipped in sterile water and you place this pack, condense it inside the chamber for 5 minutes. It is called as a pressure pack, sterile pressure pack for 5 minutes to control the bleeding. Bác ấy nói là cái việc kiểm soát chảy máu này là mình sử dụng là bông có tẩm nước nhưng mà tất cả đều được diệt khuẩn và đặt ở trong vùng tủy trong vòng 5 phút.
So when the bleeding is controlled, you see no more bleeding inside the chamber. You apply MTA, 3 to 4 millimeters thick MTA, and over that you do a glass ionomer filling. Thì khi mà cái việc kiểm soát chảy máu nó đã được hoàn tất rồi thì mình bắt đầu chuyển sang bước hàn bằng MTA. Cái lớp MTA nó phải dày từ 3 đến 4 mm và sau đó thì mình sẽ hàn đến GIC ở trên. So this is one more case of MTA pulpotomy. First you do the excess opening. This is the bleeding from the pulp chamber. After this, you control the bleeding and you apply 4 millimeters of MD. Đây là một cái ca nữa là lỗ sâu từ mặt bên thì là cũng phải mở rộng hết cái lỗ sâu và lấy vào tận trong bộc lộ toàn bộ cái vùng tủy, lấy sạch tủy đi. Kiểm tra xem cái máu bên trong nó là màu gì thì cái ca này thì nó là máu màu đỏ tươi thì mình sẽ kiểm soát chảy máu cuối cùng là mình hàn MTA. So this is the exposure of the pulp. It is more than 1 millimeter. Cái lỗ sâu mà có hở tủy. So this is after you do the excess opening. There is bleeding from the pulp chamber. You irrigate this with sodium hypochlorite or take a spoon excavator. Sau khi mình bộc lộ hết cái phần vùng tủy mình cũng làm sạch đi, lấy sạch tủy bằng mũi khoan và sau đó thì dùng cái NaOCl để làm sạch khử khuẩn bên trong vùng tủy. So Đặt this bông để is cầm máu. after you control the bleeding. You apply MTA. Đây là bước đặt MTA vào trong. On this you can do a glass ionomer filling. One more case of MTA pulpotomy. So this is a special burr which will only remove the infected dentine. So you don't expose all the trauma. Do not expose all the trauma. Correct. So here we open the chamber complete. We have opened the chamber, but sometimes when you can avoid opening the chamber, you use that special burr. So how about the chapel, the part of the chapel without opening? Is that still the foam is still So alive? in this case, we took a chance. Like if it doesn't expose, then we will do a pulp capping, but it exposed. So you remove the pulp from the pulp chamber using the same burr. What kind of water? It just Sterile. Saline also you can use or sterile water. Distilled water. có hỏi là cái loại nước mà bác sử dụng để cầm máu thì bác nói là chỉ là nước thôi. Nước đã được diệt khuẩn sẵn, giống dạng kiểu nước cắt này. Now coming to the permanent teeth. So this is a case of trauma and there is a pinpoint exposure of pulp. So here only direct pulp capping has been done, and when the trauma happened the apex was open. And after direct pulp capping you can see after 2 years the apex is closed and the teeth is vital. Đây là một trường hợp mà cái răng nó bị sang chấn, nó bị gãy. Thì khi mà cái sự việc xảy ra thì cái chóp nó vẫn đang mở.
thì bác ấy có sử dụng phương pháp là trên tủy trực tiếp, và sau 2 năm thì cái chóp nó đã đóng. Here also, if you see a 6-year-old child open apex, this is a permanent teeth, and there is a hypoplastic teeth. So here direct pulp capping with MTA and a glass ionomer filling and composite restoration. And after 4 years, you can see complete root development. Đây là một cái trường hợp cái răng vĩnh viễn mà nó bị có bị một cái lỗ sâu mà nó sát tủy. Thì cái thời điểm mà đến khám ấy thì là cái chóp nó chưa đóng. Thì cái ca này là sử dụng phương pháp chen tủy trực tiếp, hàn MTA lên trên và sau đó là phục hình lại. Thì sau 4 năm tái khám ấy thì cái răng nó vẫn sống, nó không có triệu chứng gì cả và không có dấu hiệu về với canxi hóa cái vùng tủy, và chóp thì đã đóng. So in this case, the MTA has been done as an MTA pulpotomy in an open apex case with infection, and you can see a root development. So this is MTA pulpotomy in a permanent teeth. Đây là một trường hợp mà lấy tủy buồng trên một cái răng vĩnh viễn, tức là cái thời điểm mà cái lỗ sâu bệnh nhân đến khám thì là lỗ sâu cũng rất là sát tủy và có tủy thì cũng đã bị nhiễm khuẩn ở phía trên rồi, thì chóp thì chưa đóng và bác ấy lấy tủy buồng và bác ấy làm cái chụp lên trên, thì sau 2 năm tái khám thì chóp đóng. In this case, the teeth is non-vital and the apex is open. So you do a MTA apexification to close the apex. This is the MTA carrier which is used to put the MTA in the apical region, and after you complete the MTA plug, you can fill the rest of the canal using gutta-percha. Đây là một cái trường hợp mà răng chết tủy rồi với lỗ apex mở, thì trường hợp này cũng đóng chóp bằng cái MTA, cái nút MTA dày 4 mm. Cái ảnh hình thứ ba đấy là cái dụng cụ mà đưa MTA vào trong cái vùng chóp đó, và sau khi mình hàn MTA xong thì mình hàn gutta-percha lên phía trên. One more case of MTA apexification. The apex is open over here. So open apex. So to make the apex, we put MTA in the apical 4 mm, and this is how you do the MTA apexification. Đây cũng là một cái trường hợp khác mà có một cái chấn thương trên một cái răng cửa giữa nhưng mà nó lại chưa đóng chóp, thì cũng hàn MTA và sau 2 năm tái khám thì chóp đã đóng rồi. So to put the MTA in the apical area, you can use a MTA carrier. This is the MTA carrier, and you can use a condenser to push the MTA in the apical region. Có 2 cách để đưa MTA vào trong vùng chóp này. Một là dùng cái dụng cụ van, hai là một cái thám châm, hoặc là một cái cây mà đo. Is that for periodontal instrument or the exposure? Condenser. Condenser. I will show you. Okay. Today in the hands-on, we will give them the Okay. instrument. Lát nữa trong cái phần hands-on thì bác sẽ chỉ cho mình cái cách mà mình đưa được cái MTA đến vùng chóp. This is the product demo of our product EMTA, which is a pre-mixed MTA, a non-staining, fast-settling MTA. This comes in a syringe of 0.65 grams in this aluminum pouch, which keeps Đây là cái dạng MTA mà sẽ được đưa vào vùng chóp để đóng chóp. of the pre-mixed MTA, that is Các EMTA. bạn chụp sẵn. Why putty? Because it comes in a consistency where even you can roll it on your fingers. So this is the pre-mixed MTA, so you don't need to mix it. So this is how it comes, and this is how you dispense it on your instrument. And wherever you need it for a pulpotomy, for percussion repair or an apexification procedure, just take it on your instrument and you can dispense it. This is an open apex case, a central incisor with an open apex which has become non-vital,
and you need to Cái mẫu tự hành này là cái trường hợp mà cái răng nó có lỗ apex vẫn còn mở. using a GP point. So this is a GP point which is just short 4 millimeters, 4 to 5 millimeters from the apex. This will help you to condense the MTA. So you will take the MTA on your instrument first. Then you will put it in the chamber. This is how you put it in the chamber with the help of your instrument. After this, you use your condenser to condense it to the apex. You can see how nicely it's going to the apex using this. So this technique we'll do today in the hands-on, like everyone will get a OpenFX model and you will do it. On the condenser, Cái kỹ thuật này lát nữa các bác sĩ sẽ được thực hành vào buổi hands-on với trên cái răng mẫu mà có lỗ apex mở. condense it. You can see nicely the MTA has been filled in the. So there is a technique called as a regenerative endodontics. So where if the apex is bigger than 80 diameter, the 80 number file is also loose in the canal. And the teeth has trauma and it has become non-vital. So MT apexification cannot be done over here because the walls of the teeth are very thin. So there is something called as revascularization. Với những cái răng mà nó gặp chấn thương một khi mà cái chóp nó còn chưa đóng, đồng thời là cái thành ống tủy nó cũng rất là mỏng, thì khi đó nếu như mình sử dụng cái kỹ thuật mà đóng chốt như kia thì cái răng nó không thể nào mà có thể thực hiện nốt cái hoàn thành nốt cái hình thể của nó. Thì khi đó mình sẽ sử dụng đến cái phương pháp khác, đấy là cái kỹ thuật xin chóp. So after this, you do the excess opening, you disinfect the canal using hypochlorite irrigation, and you give a intracanal medicament, that is calcium hydroxide with iodoform or a 3-mix paste for 3 weeks. Thì là các bước của nó là đầu tiên là mình sau khi mình mở vùng tủy ra, mình làm sạch bên trong rồi mình diệt khuẩn bằng cái NaOCl, thì mình sẽ đặt vào bên trong đó một cái paste giống như kiểu canxi hydroxit, và mình đặt ở trong đó trong vòng 3 tuần. After this, you take a file and you go beyond the apex and induce bleeding inside the canal. Sau đó thì mình sử dụng đến cái cây canphai ấy, mình đưa cái cây đó qua cả chóp và khiến cho cái vùng chóp nó chảy máu, thì cái máu đó nó sẽ chảy vào trong cái ống tủy. On this bleeding, because of this bleeding, there will be blood clot formation. On this, you put MTA, and because of this MTA and this blood clot, after 1 or 2 years, you will see root formation. Sau khi mà có một cái nút bằng máu ở trong cái ống tủy ở bên chóp á, thì phía trên mình hàn MTA, và nhờ có hai thành phần này thì sau vài năm khi mình tái khám cho bệnh nhân quay lại, gọi bệnh nhân quay lại, thì mình sẽ thấy là cái chân răng nó đã phát triển bằng cái kích thước mà của những cái răng tương ứng. So these are the cases, like you can see OpenFX, the MTA plug given after bleeding inside the canal, and you can see root development over here. Đây là một cái trường hợp là mình cái ca này là mình cũng để cho máu, có cái nút máu ở trong ống tủy, xong mình đặt MTA lên, và sau vài năm thì mình thấy là cái răng nó đã, cái chân răng nó đã phát triển bình thường. So this is a classical case where there is a periapical lesion, OpenFX. So here, after bleeding inside the canal, this is the MTA plug, and you can see the complete closure of the root and healing of the periapical lesion. Đây là một cái răng mà nó răng chết tủy rồi, và cái thành ống tủy nó rất là mỏng, đồng thời là nó có cái ổ viêm ở trong cái phần ở quanh chóp. Thì sau khi làm sạch ống tủy xong thì cũng gây chảy máu như thế, và mình cũng hàn MTA vào. Thì sau 6 tháng thì cái tổn thương ở vùng chóp nó đã lành rồi, đồng thời là mình thấy là cái vùng chóp nó cũng đã bắt đầu đóng vào. So here you can see big periapical lesion,
and the apex is open over here. And the complete root is filled with MTA. And this is after 1 year follow-up, you can see the healing of the periapical region and a stainless steel crown has been given. Đây là một cái trường hợp mà răng vĩnh viễn có nang ở chóp cái răng, rồi là răng bị sâu, bị vỡ, bị viêm tủy. Bệnh nhân cũng được hàn MTA, và cái MTA thì MTA goes through the root canal, through the It will remain over there. It's a biocompatible material. You can see over here. So the MTA has a radio opacifier, that is zirconium oxide, barium sulfate, that will never resolve in the body. It will remain as a foreign body without any problem because it is biocompatible. Thì bác ấy nói là cái phần MTA mà nó ra ở ra ngoài chóp răng á, thì thứ nhất là nó không có hấp thu gì vào trong cơ thể, cái thứ hai nữa là nó sẽ chỉ ở đó thôi và nó không gây tổn thương gì đến cơ thể. Sau 1 năm thì là cái tổn thương nó đã lành, chóp cũng đóng, và cái nang ở vùng chân răng, cái chân xa đấy thì nó cũng biến mất rồi. So this is a case of internal resorption of root. You can see resorption because of trauma, and like I told you, it is a repair material. So even you can repair this with the help of MTA. Đây là một cái ca nội tiêu do chấn thương, thì là cái phần mà bị tiêu đi ấy thì cũng sử dụng dụng cụ để đưa MTA vào, và nó cũng đã lành thương rất là tốt. So whenever the teeth is vital, like you can see bleeding, it's red bleeding, you can either do a direct pulp capping or a pulpotomy. Whenever the teeth is non-vital, it's dead inside, and the apex is open. So either you can do empty apexification or you can do revascularization. So if this is the open apex is more than 80 number, then you do revascularization. Với những cái trường hợp mà răng sống ấy, thì mà khi mà có cái tủy hồng thì mình sẽ có hai phương pháp, một là che tủy trực tiếp bằng MTA, thứ hai nữa là mình lấy tủy buồng và mình cũng hàn bằng MTA. Còn với những cái răng mà nó đã chết rồi với cái lỗ apex mở đấy thì mình sẽ có hai cái lựa chọn, hoặc là mình đóng chóp bằng nút chặn MTA, hoặc là mình xin chóp bằng cái nút máu và cũng bằng MTA. So the disadvantage of MTA is it makes the teeth black in color because it has barium sulfate. But the new generation of MTA, what our company makes is, it is made up of zirconium oxide, so it will not turn the teeth black in color. Bởi vì là cái MTA truyền thống ấy thì nó không có chất cản quang, thì cho nên là cái răng mà khi nó lâu ngày nó chết tủy lâu ngày, nó mất cái phần tủy bên trong rồi thì nó sẽ chuyển màu đen. Còn cái MTA mới này thì nó có một thành phần giống như zirconia, thì nó sẽ giúp cái màu sắc của cái răng sau khi điều trị tủy trông nó tốt hơn. So our MTA, it is a gel-based technology. So when you mix the MTA powder with gel, the consistency is a putty consistency and it is easy to use. Cái MTA ấy, mà nếu mà trộn với gel ấy thì nó sẽ khiến cho cái paste này nó rất là dễ sử dụng, dễ thao tác. So this is the MTA carrier. It comes in two diameters, 0.8 and 1.2. Đây là cái dụng cụ mà đưa MTA vào trong cái ống tủy, thì nó có hình dạng cong và nó có sẵn hai cái kích thước với đường kính, một là 0.8 hay là 1.2 mm. And we also have a pre-mixed MTA putty, so you don't need to mix the powder liquid or the gel. It's already ready-made inside the syringe, so you don't waste the material. Đây là cái loại MTA trộn sẵn, thì nó rất là dễ dàng sử dụng và nó không gây lãng phí. And also we have a bioceramic sealer, that is a liquid type of MTA which will help you to do the permanent root canal treatment to coat the gutta percha. Đây là cái loại MTA dùng để hàn ống tủy, thì nó dạng lỏng, nó sệt đấy, thì nó sẽ giúp mình khi nó kết hợp với cái gutta percha thì nó sẽ giúp cái ống tủy được hàn kín tốt hơn. Nó cũng là một dạng xứ sinh học, thì nó sẽ giúp cho cái ống tủy đấy nó lành thương tốt hơn.
Any questions regarding MTA? Các bác có câu hỏi nào trong phần vừa rồi không? Cho em hỏi là em vẫn điều trị lấy tủy buồng ở răng sữa thì đối với lấy tủy buồng răng vĩnh viễn có gì kỹ thuật có gì khác không ạ? Is there any difference between the technique of pulpotomy of primary disease and permanent? So the technique remains the same. So the key to success is the diagnosis of the vital bulb and the irrigation of the chamber. So the 3 to 5% of sodium hypochlorite you use to irrigate the bulb chamber. So the technique remains the same. Kỹ thuật thì là nó tương đương nhau thôi. Thì vẫn là thứ nhất là cái tỷ lệ muốn nó thành công, thứ nhất là mình phải chẩn đoán đúng. Cái thứ hai nữa là mình phải làm sạch cũng như là mình vô khuẩn tốt cái bụng tủy. And one more thing is, sometime in a permanent teeth, you require more time, like 5 to 10 minutes of sterile cotton to control the bleeding. So that can be one of the difference. Có một cái sự khác biệt nho nhỏ đấy là cái thời gian cầm máu ở cái răng vĩnh viễn ấy, thì có thể là nó sẽ lâu hơn so với răng sữa. Now they are doing MTA pulpotomy in a permanent teeth in 30-year-old patient, 35, with close effects and irreversible pulpitis. And that is also giving us success. Thì kể cả với những bệnh nhân đã lớn tuổi như là ngoài 30 rồi ấy, thì vẫn có thể sử dụng cái phương pháp lấy tủy buồng nếu như mình làm đúng. Any more questions? Các bác còn hỏi gì thêm? Em hỏi một câu nữa. Đối với kỹ thuật cái sinh chóp ấy, thì sau khi làm chảy máu với vùng chóp và mình hàn MTA ở trên thì MTA cách cái lỗ chóp là bao nhiêu mm ạ? So, what is the height of the blood clot? What is the? Blood clot in revascularization? Is the height of the blood clot? There is no, it depends on how much bleeding is there. So basically you have to make a 4 millimeter of MTA plug. No, I mean from the apex to the MTA, Yeah. the height. There is no theoretical, like, it depends on the height of the teeth in the child. But the height of the MTA is a 4 millimeter. Yes. So from the cervical you should be 4 millimeter inside the canal. Minimum. Thật cái phần chảy máu ấy nó không có giới hạn, tức là vì nhiều khi chân răng nó ngắn dài mình không rõ, thế nhưng mà cái phần MTA ở trong cái ống tủy này nó phải đạt được 4 mm từ trên cái bề mặt nó xuống, còn lại dưới là máu. Xin hỏi trong kỹ thuật cầm máu, trong cái yếu tố cầm máu trong cái kỹ thuật là che tủy trực tiếp ấy, hoặc là lấy tủy buồng ấy, thì là cái gốc đấy là mình tẩm AOCL hay là Bằng nước, chỉ là nước thôi, tức là mình sau khi mình làm sạch cái bụng Vô tủy khuẩn. bằng mũi khoan thì mình dùng cái dung dịch NaOCl để lấy đi nốt những cái bụng, cái ngà mủn hay những cái mảnh tủy nó còn sót lại, và cuối cùng cầm máu là cầm máu bằng nước. Bông và nước đều là diệt khuẩn. Mỗi nước không thôi. Nãy mình có hỏi thì bác bảo chỉ là nước không. So there is no liquid except sterile water to control the blood, the bleeding in pulpotomy. So the sterile water is there, is the ideal thing. Otherwise you can use sodium hypochlorite. Cũng có thể dùng cái NaOCl nhưng mà cái nước đấy là lý tưởng nhất. Can you turn back to the slide? You want to know about the revascularization? trong cái kỹ thuật đảo thay tủy máu ạ, trong trường hợp chúng ta chưa coi như sử dụng cái AOCL thì mình còn sử dụng thêm cái gì nào nữa ở trong điều trị tạo yếu tố tăng trưởng. Cái NaOCl thực ra thì nó có tác dụng làm sạch thì đúng hơn.
She has a question. Did you use any other liquids in revascularization except sodium hypochlorite? Yeah, so sodium hypochlorite is the ideal choice of irrigation. So you can either use any other irrigation liquid, but the last thing to go inside the canal should be saline. Then after you do the irrigation, so sodium hypochlorite irrigation, some doctors also use chlorhexidine irrigation. After this you put a intracanal medicament like calcium hydroxide for 3 weeks. And how to clean the calcium With the saline. saline? What is the Saline liquid, like water with sodium chloride. sodium chloride? Distilled water with sodium chloride. It's called saline. Khi mà mình rửa, khi mà ban đầu ấy, mình dùng cái file để mình sửa soạn ống tủy, sau đó mình dùng cái NaOCl đó, thì mình có thể sử dụng cả chlorhexidine nữa, nhưng mà nó là có tác dụng là làm sạch cái ống tủy. Còn sau khi mà mình đặt canxi rồi thì mình chỉ rửa lại cái ống tủy đó bằng cái nước hoặc là cái dung dịch muối sinh lý ấy. NaCl ấy. Tức là NaOCl là thực hiện trước khi mình đặt canxi hydroxide. After we put the calcium hydroxide, do you use sodium hypochlorite again? No. Okay. Yeah, that. Tức là sau khi mình đặt canxi hydroxide, sau 3 tuần mình rửa sạch đi thì mình chỉ sử dụng nước muối hoặc là nước để làm sạch thôi, chứ mình không sử dụng lại cái dung dịch diệt khuẩn nữa. Em muốn hỏi trước là phải làm sạch canxi hydroxide bằng cách nào ạ? Và khi mà mình chảy máu không có máu lên thì nguyên nhân tại sao? Can water and saline can clean all the calcium hydroxide? And the second question is, if you put the calcify in and you see no blood, so what is the answer for that? So saline can clean the whole canal. So that is the ideal protocol around the world. And the bleeding you will see, it's not that you will not see the bleeding. It's a hypothetical question. So how do you know? So if bleeding is not there, then we take blood from the patient and make PRP or PRF. It's platelet rich plasma So you put that in. inside the canal. Yes. Maybe the calcify does not touch the vascular inside. Correct. Sometimes there is no periapical granuloma in the periapical region. So we have to put it deeper, or You put it deeper, and the doctor will ask, even if we put deeper, there is no bleeding. Then the only choice is you do PRP or PRF. so how do you know that the blood coming in the root canal by a paper cone or something like that? Like file is the only, you can take an X-ray. Like take the X-ray and check how much deep the file is. Bác ấy nói là cái dung dịch mà nước muối đó thì là cái dung dịch lý tưởng để rửa canxi hydroxide ở trong cái ống tủy. Thế còn lại nữa thì nếu trong trường hợp mà em nói là khi mình kiểm tra mình vào mình không thấy có máu á, thì nó có hai lý do. Một là cái cây file đấy mình chưa đưa hết đến cái bụng ở dưới. Cái thứ hai nữa là mình không biết được là cái răng có chảy máu hay không thì mình phải sử dụng X-quang. Còn nếu trong trường hợp mình không thấy nó có máu thì có một cách khác nữa, đấy là mình sẽ quay máu của bệnh nhân để lấy cái huyết tương dầu tiểu cầu rồi mình đưa vào. Em muốn hỏi một chút là cái MTA mà mình dùng để che tủy và cái MTA mình dùng để chót nó có khác nhau không, hay là nó cùng một loại? Rồi cái thứ hai nữa là khi mà mình dùng cái MTA để che tủy á, thì mình có thể ngay sau khi mình đưa MTA rồi mình có thể hàn Fuji lên luôn không, hay là mình phải chờ thời gian bao nhiêu? The MTA for chromosomy and for the FXPCT is a different type. No, it's only one. MTA is MTA. It's a chemical. It Yeah. cannot be different. And the other question is, how long when you finish the MTA or on the chamber? How long when you put the GIC in? So you can put it within 10 minutes. 10 minutes, okay. Tức là sau 10 phút sau khi mình đặt cái MTA vào vùng tủy là mình có thể hàn GIC lên trên rồi. So this new generation of MTA, they achieve the wash out strength
wash out then. That means if you put the MTA, you condense it, you take a 3-way syringe and put air, it will not come out. It is achieved in 10 minutes. Nó chỉ mất 10 phút là nó đã đông rồi, cho nên là sau khi mình đặt MTA vào mình có thể sử dụng và mình hàn được GIC luôn. Còn cái MTA mà bác hàn trong buồng tủy và đặt ở buồng chóp thì nó là như nhau. Chỉ có một cái sealer là khác, cái hàn ống tủy nó khác thôi thì nó là dạng lỏng hơn. Cho em hỏi cái chỗ bông, cái chỗ chảy máu và MTA có cần một nước bông collagen không? Between the blood clot and the MTA, you need anything to separate that, or you have to wait for the blood to take a shape, something like that. Yeah, wait for the blood clot formation, then you put the MTA. There is nothing between MTA and blood. No, nothing. That's the classical protocol. Sometimes some doctors, they use a PRP or a PRF. The PRP, PRF which is there, they use that as a barrier. But if there is nothing in between, it will work. Cái máu đó thì mình chỉ cần nó đông. Khi đông máu thì là mình có thể đặt cái MTA lên trên rồi. Và bác ấy nói là một số bác sĩ thì cũng có muốn là đặt một cái lớp PRP hoặc là PRF, cái nước tương ở tiểu cầu ở giữa đó. Thật ra là nó không cần thiết. Nên nó máu đông mình đặt MTA lên được luôn. So the PRP, PRF has more growth factors. So the growth factors will be there. So the response of the root formation will be better. Sorry, I'm misunderstanding you. Tức là nếu như mà cho cái lớp đó lên ấy, thì các yếu tố mà tăng trưởng ấy nó có nhiều hơn, thì nó sẽ giúp cho cái việc lành thương tốt hơn. Nhưng thật ra thì trong cái vùng tủy, ống tủy nó rất là bé, đã có một cái nút máu xong lại một tí cái đấy thì nghĩa là mình phải đặt rất khéo, đúng không? Thì nó sẽ tràn lên trên luôn. Cho em hỏi những trường hợp phương bên cuốn có được dùng phương pháp này? Phương bên cuốn có dùng phương pháp này? Vừa rồi thì là thấy có, tức là bác ấy, đây là cái tổn thương đấy là cái vùng viêm đấy, sang MTA thậm chí nó còn tràn ra ngoài trước và cái răng nó vẫn lành thương tốt đấy. Tức là những cái trường hợp mà chọc chảy máu nhỉ? With the injury, how about cover the apex? Can you turn to another slide? With revascularization? Yeah, this is the revascularization. No, I mean another slide. Yeah. With the X-ray. When you have the injury, yeah, it's fine. So, đây, cái này là có này. Cái tổn thương quanh chóp là có này, có nang này. Thì mình cũng có làm cái sinh chóp này. But the thickness of the root canal wall is a So every time you will not get the same response of the increasing the thickness of the dendrine. So in this case, there is closure of the apex. So you can see a natural apexification over here. So there can be this 5 types of response. So the 5 types of response is, the first is root formation. This is the ideal response. Có cái 5 cái dạng đáp ứng khi mình làm cái sinh chóp thì cái dạng lý tưởng nhất là thứ nhất là cái thành ống tủy nó dày lên, thứ hai là cái chân răng nó đủ chiều dài, nó phát triển đủ chiều dài và ống tủy nó đóng. Thế còn nhưng mà có những dạng thì nhiều khi là ống tủy nó phát triển nhưng lỗ apex vẫn còn mở. Còn những trường hợp khác thì lỗ apex đóng nhưng mà cái chân răng nó không đủ chiều dài mà nó vẫn đóng. So this is the second type of response where there will be only closure of the apex. Cái trường hợp thứ hai đấy là cái chân răng thì đủ chiều dài rồi nhưng lỗ apex không đóng được. Here you can see the root formation. The height of the root will increase, but at the same time the apex is open. This is one more response. Còn một trường hợp nữa là cái ống tủy, cái chóp nó đóng nhưng cái phần chân răng thì nó lại phát triển không đủ, thì cái phần chóp nó trở nên tù. And in this case, you will see the canal obliteration. Like you can see the canal is obliterated. At the same time, there is a hard tissue formation in the apical area. Còn hai dạng nữa là một cái dạng, đây là những trường hợp này là cái thành ống tủy nó không thể nào mà dày lên được, chân răng nó vẫn, cái
chân răng nó vẫn dài ra nhưng mà thành ống tủy nó không thể dài được, cái thành ống tủy nó không thể dày lên được, và một cái trường hợp cuối cùng là nó hình thành một cái màng cứng ở giữa cái lớp MTA và nước máu. Thì như thế thì là cái vùng tủy nó không thông suốt từ trên xuống dưới. Đây là có 5 dạng đáp ứng khác nhau khi mà mình sử dụng cái sinh chóp này. How many of you do pediatric crowns in your practice? Ở đây có bao nhiêu bác đã sử dụng cái mão dành cho trẻ em ở trong phòng khám rồi ạ? Stainless steel crowns? Thép không gì thì sao ạ? Chụp thép không gì thì sao ạ? Zirconia crowns possible? Cái chụp mão zirconia ở cho trẻ em thì có bác nào dùng chưa? You like it? You like zirconia? You like steel or zirconia? Why no zirconia? Which is good, zirconia or steel? Cái nào tốt hơn là zirconia hay là steel? Zirconia. So zirconia is boyfriend, steel is husband. Bác đi chơi bác ấy bảo là chụp thép không gì là chồng, còn cái chụp zirconia là bạn trai. So stainless steel is easy to do. So these are the various crowns which are available for the milk teeth or the children teeth. One is the metal crown, it's a gold standard. Then there is a layered crown which is popular only in USA. So the steel crowns are not good looking. So they made a ceramic layer over it. Then there is something called as a celluloid crown, but it is not popular in Vietnam. So basically you do a composite restoration using a celluloid crown. Then in 2019, for the first time in Vietnam, our company introduced the zirconia crowns, and the latest ones are Bioflex crowns. Đây là những cái dạng chụp dành cho trẻ em mà nó đang có trên thị trường. Chụp thép không dỉ, cái chụp mà có cái lớp cái mặt ngoài là sứ thì nó đạt thẩm mỹ tốt hơn. Chụp zirconia năm 2019 là lần đầu tiên được sử dụng ở Việt Nam. Còn cái cuối cùng có một cái nữa là cái strip crown đấy nó không phổ biến lắm, nên nó như dạng khuôn đúc, mình sử dụng composite để mình tạo hình cho cái chụp đấy, và cái loại cuối cùng là Bioflex. So the steel crowns are easy to do, but they are not good looking. That's why the zirconia crowns were made. They were good looking, but you needed a lot of tooth preparation. To do a zirconia crown, you have to cut the teeth a lot. So the Bioflex crowns were developed where the teeth preparation is less, like stainless steel crown, but they are at the same time aesthetic like zirconia. Cái chụp thép không dỉ ấy, thì nó có một cái ưu điểm là nó rất là dễ thao tác, nhưng mà nó lại có cái nhược điểm là cái màu sắc nó không thẩm mỹ. Chụp zirconia thì rất là thẩm mỹ, nhưng mà màu sắc nhưng mà cần rất nhiều thao tác, thì cái kết hợp của nó là cái Bioflex. Nó có cả hai ưu điểm của cả chụp thép không dỉ và zirconia. So these are the world's first flexible, durable, aesthetic pediatric crowns. Đây là cái chụp dành cho trẻ em, cái chụp răng dành cho trẻ em lần đầu tiên trên thế giới mà nó có cái sự linh hoạt, nó có tuổi thọ cao, đồng thời nó đạt cái yếu tố thẩm mỹ nữa. So they are made up of hybrid polymer resin. Cái chụp Bioflex này thì nó làm từ cái gì? Nó làm từ cái polymer hybrid. So these are the various kinds of tests we did in laboratory. It's a chewing stimulator. So this machine can replicate 8 years of chewing in 8 days. And the results were very good with the Bioflex crown. Đây là cái thử nghiệm mà ăn nhai bằng một cái máy, tức là nó sử dụng cái lực là 80 Newton mà làm cái thử nghiệm với 800 cái vòng như thế, thì nó tương đương với 8 năm ăn nhai, thì cái kết quả đưa ra rất là tốt, tức là không thấy có nứt gãy, không có biến dạng nhiều. So one good property of Bioflex crown is whenever the crown is little high in occlusion or there is extra force, the crown will not abrade, it will bend at that position. Một cái hay ở cái chụp này đấy là khi mà nó có một cái điểm chạm sớm, tức là cái khớp cắn nó hơi cao một chút,
Thì sau một thời gian nâng nhai nó có khả năng thích nghi, thì không phải là bằng cách nứt vỡ mà nó sẽ bị nén xuống thành một cái điểm lõm ở những cái vùng mà bị chạm sớm. So the fit of the crown is not like a steel crown, very active, and not like a zirconia crown which is passive. It is like the fit of your shoes. So it is not loose and not very tight. Cái sự khít sát của cái trục Bioflex này thì nó không phải là dạng gọi là chủ động như kiểu cái trục thép không dỉ, nhưng nó không phải thụ động như zirconia, mà nó giống như khi mình xỏ vào đôi giày vậy. Ban đầu thì có vẻ chặt, nhưng mà khi đã đi giày vào xong rồi thì tức là nó rất là khó tuột. You can hear the sound. So you will get the chuck sound like you get for a stainless steel crown. Thì cái tiếng click khi mà mình tháo hoặc là lắp cái trục này. So you can cut a Bioflex crown with the help of a scissor. You can contour the crown with the hoe plier, but you cannot crimp the crown. Thì cái trục thép cái trục Bioflex này nó có thể được gọi là sửa chữa không, thì nếu như nó cao nó dư ra thì mình có thể dùng kéo mình cắt và sau đó mình đánh bóng. Mình cũng có thể bóp nhẹ một chút, nhưng mà cái trục thép này thì không có chỉ định là uốn. You can autoclave the crowns and you can reuse it. Tức là cái này có thể tái sử dụng được, tức là trong trường hợp mà mình thử cho bệnh nhân xong ấy thì mình có thể tiệt khuẩn lại bằng hấp ướt. Coming to the clinical technique, the first step is using a flame shaped burr to do the occlusal preparation, that is 1 to 1.5 millimeters. Những cái bước sửa soạn của cái cùi này trước khi mình lắp cái trục Bioflex là thứ nhất là mình sửa soạn trên mặt nhai, và mình sửa soạn là mình không phải mài phẳng đi mà mình vẫn giữ lại những cái độ dốc của mũi rãnh, và cái phần mài đi nó rơi từ 1 đến 1,5 mm. So when you do the occlusal preparation, this line angle becomes sharp. So the next step is sau khi mình sửa soạn cái mặt nhai xong thì cái cạnh trên cái giáp giữa cái mặt ngoài, mặt trong và mặt nhai nó trở nên rất là sắc, cho nên mình sẽ phải chuyển sang cái bước tiếp theo. So in the next step, you round off that line angle with the help of flame shaper. Tiếp theo thì mình sẽ sử dụng cái mũi phan ngọn lửa này, mình bo tròn rồi làm nhẵn cái cạnh này đi, cái gờ này. After that, you break the contact area using a taper fissure burr, and you have a clearance of 0.5 millimeters. Mình sẽ sửa soạn mặt gần bằng xa bằng một cái mũi phan đuôi chuột hoặc là mũi phan hình trụ dài, mình sẽ lấy đi 0,5 mm và mình phải bo tròn tất cả các góc. The next step is to check the fit of the crown. So in this case, the buccolingual dimension of the clinical crown is bigger than the Bioflex crown. Sau đó mình sẽ chuyển sang kiểm tra cái sự khít sát của cái trục này. Thì trong trường hợp này là cái kích thước trong ngoài của cái trục hiện là nó lớn hơn so với cái trục sẵn. So that's why we squeeze the crown in the proximal areas with the help of a plier. So when I squeeze it over here, the crowns become buccolingually elongated. Thì mình sử dụng kìm hâu, mình bóp ở phía gần phía xa đấy, thì mình sẽ làm tăng cái kích thước trong ngoài của cái trục sẵn này. After that, you check the fit of the crown. So now the crown is buccolingually and proximally in correct dimension. But the buccal bulge of the first primary molar is not allowing the crown to go subgingival. Sau khi mình kiểm tra cái kích thước nó vừa rồi thì mình sẽ cho thử vào trong miệng. Thế nhưng mà khi mà gần xa và trong ngoài nó cũng khá là ổn rồi thì mình thấy là cái trục này nó không xuống dưới được, nó không thể đi xuống tận vùng cổ răng được, bởi vì là cái mặt ngoài mà trong ấy nó vẫn còn có cái độ lồi nhất định. So the next step is to round off that buccal bulge. Cho nên cái bước tiếp theo đấy là mình mài đi cái phần lồi đó. So my preparation is supragingival. Cái đường hoàn tất này nó nằm ở trên níu chứ nó không nằm ở dưới níu. And then you check the fit of the crown and you check the occlusion. You cannot keep the Bioflex crown high in occlusion. Khi mình kiểm tra cái khớp cắn cũng như kiểm tra độ khít sát của cái trục này thì mình phải chắc chắn một điều rằng là cái trục này không được phép ở kênh khớp.
You cement it using your lutein glass ionomer cement. Mình sử dụng cái Fuji một Type để 2. mình để gắn, mình lấy xi măng dư xong khi mình gắn xong. In the radiograph, the Bioflex crown margin only will be visible, and you can see your pulse chamber. Trên phim X-quang ấy thì mình chỉ có thể nhận biết cái chụp này ở phần rìa cắn, phần ngoài trong. Thế còn nó khi mà X-quang thì mình vẫn nhìn rõ cái phần bụng tủy bên trong như thế nào. So in this case, you can see occlusal preparation has been done, 1.5 millimeter, some buccal reduction and proximal slice. And this is the preparation for Bioflex crown. Đây là cái cùi được sử dụng cho chụp Bioflex. Mình thấy là mặt ngoài cũng như mặt gần xa là mài rất là ít, chỉ có mỗi cái mặt nhai là mài đi là nhiều hơn thôi, và cái khoảng hở của nó là 1,5 mm. Then you check the crown. In this case, the 4 number is very big and the 2 number is small. Mình sẽ phải kiểm tra thì trong trường hợp này, trong cái ảnh này thì là cái size 4 hiện giờ là rất là to, và size 2 thì lại quá nhỏ so với cái răng. So the 2 number crown was small. It was not going subgingival. So we cut the crown in the cervical area to make it 2.5. So you open up the margin, and after that you fill it with glass ionomer cement, and you can floss the area after the cement sets. Thì bác có nói là cái chụp cái số 2 đấy thì nó có thể nhỏ hơn, nhưng mà bác ấy vẫn dùng, và bác ấy dùng cái kéo bác ấy cắt đi cái phần rìa của nó đi, sau đó thì bác ấy làm nhẵn và bác ấy gắn. This is how it looks after cementation. Đây là mặt ngoài và mặt trong của cái chụp sau khi mình gắn. This is the occlusion. Đây là ảnh từ cái kiểm tra khớp cắn. In the same case, 2 more crowns were done in the maxillary arch, the D and E. Đây là ở trên cùng một bệnh nhân thì ở cái răng 4, răng 5 thì cùng làm cái mão này. You need a break, like I can finish this in 10 minutes, the Bioflex, the topic. Còn 10 phút nữa thì mọi người nghe nốt, mình nghỉ giải lao được không ạ? Okay, or break? Okay. Okay. So this is the upper 2 crowns in the same patient. So in this case, if you see, we did a lower E crown and 2 crowns in the maxillary arch. But the lower E crown is high in occlusion. That's why you can see the occlusion opened up over here. Đây là một cái ca mà bệnh nhân có ba cái trụ sẵn, một cái ở khung 4 và 2 cái ở khung 2. Thì mình nhìn thấy ở đây là cái trụ của khung 4 thì nó cao, cho nên nó đang gây hở khớp ở cái khung 2. And this is after 9 months. You can see the occlusion has settled down on its own, and you can see that indentation over here. That is the self-adaptable nature of this crown. Sau 9 tháng thì mình thấy là cái hở khớp nó không còn nữa, và nó có sự thích nghi ở trên mặt nhai của cái răng của hai cái trụ mặt trên. This is one more case of 1 year follow. Đây là một ca khác mà theo dõi sau 1 năm. This is a case of lower E where interproximal elastic modules were given to create a space, and silver diamine fluoride was applied. Đây là một cái ca mà sử dụng rất nhiều kỹ thuật, thì rất nhiều cái điều trị. Thì đầu tiên là nó có lỗ sâu mặt bên, thì mình có sử dụng cái SDS để mình kiểm soát cái lỗ sâu, sau đó mình dùng phun tách kẽ để mình tạo khoảng mặt da gần. So this is after SDF and a glass ionomer cement was. Bệnh nhân được etching này, sau đó thì vô SDS này, và cũng là hàn GIC. This is the preparation, the proximal slice and occlusal preparations. Cái răng này được sử dụng để làm chụp. Selecting the right size of the crown, and while cementing you can tell the patient to bite on a cotton wool. Sau khi mình lựa chọn được cái chụp đúng rồi thì khi cắn mình sẽ cho bảo bệnh nhân là cắn trên một cái bông, cắn trên một cái gòn này để cho cái răng nó lưu giữ tốt hơn. And this is the 8 months follow of this case.
8 tháng sau khi mình gắn. One more case of 1 year follow-up. Đây là một ca khác sau 1 năm theo dõi. 1 year follow-up. This is a case of 2 year follow-up. Đây là ca này là 2 năm. 1 year 6 months. 1 năm rưỡi. Ca này là có kết hợp cận ngũ bản. So the clinical trials were done in Vietnam also. Like now we have 1.5 year follow-up in your country, and the results are very good. Đây là cái ca làm tại phòng khám của thầy Ngọc. Bây giờ thì những cái dịch vụ này nó đã trở nên phổ biến hơn rất nhiều rồi. So the cases I showed you till now, they were more yellow in color. Like these were the prototypes. And now after getting the review from the doctor, we made the final crown. So the final crown is more polished. The anatomy is very good and the shade is more whiter. Sau khi mà nhận được góp ý của các bác sĩ thì cái Bioflex nó đã cải tiến rồi, tức là màu sắc thì cũng tốt hơn, đồng thời là các cái hình thể giải phẫu nó cũng đúng hơn. So cases like this in your day-to-day practice or class 2, where the restoration, if you do, it eventually fails. So your minimum preparation has been done and a Bioflex crown is given. Thì với những ca mà có cái lỗ sâu hạng 2 như thế này thì khi mình làm phục hình thì nó chám vào thì nó rất là dễ bong. Thì cái chỉ định tốt nhất của nó là làm chụp Bioflex để lưu giữ tốt hơn. This is a full mouth case. Đây là một ca toàn hàm. So in cases like this, like multi-surface lesion, like you have cavities on all the surfaces. So if you do a glass ionomer filling, it will eventually fail. So better to give a crown. Thì với những cái ca mà nó có tổn thương ở khắp cái bề mặt ấy, thì cái việc lưu giữ bằng GIC thì gần như là bất khả, cho nên là mình phải sử dụng đến cái chụp Bioflex này để tái tạo lại cái thân răng. So we have also given Bioflex in the young permanent teeth, the young permanent molars in hypomineralized molars, MI. Với những cái răng mà răng vĩnh viễn mà bị thiểu sản ấy thì cái chỉ định cho nó vẫn có thể sử dụng đến cái chụp Bioflex này để bọc nó lại để tránh cái tổn thương thêm cho nó. Đến khi bệnh nhân trưởng thành thì mình sẽ tính đến những cái chụp khác sau. One more case of young permanent teeth with hypomineralization, a Bioflex crown is given. Đây là một ca nữa cũng là sử dụng Bioflex với cái răng vĩnh viễn ở trên những bệnh nhân trẻ tuổi. So in the anteriors, this is the SDF treated teeth. And when the patient becomes cooperative after 1 year, 2 years, you can give a Bioflex crown. Đây là những cái ca mà trên răng cửa bệnh nhân không hợp tác thì lúc bé mình phải sử dụng SDF, và sau này sau 1 đến 2 năm khi bệnh nhân quay trở lại và đã trưởng thành hơn, biết nghe lời hơn thì khi đó mình sẽ sử dụng đến chụp Bioflex. One more case where minimum preparation has been done and Bioflex crown is given. Đây là một cái ca nữa thì cũng là sửa soạn tối thiểu thôi, sau đó thì mình gắn chụp Bioflex. So here, when the patient was young, SDF was given, we stopped the disease, and the patient cooperated, we give a Bioflex restoration. Rất thường xuyên là mình thấy có những cái chỉ định như là bệnh nhân khi còn bé thì sử dụng SDF, và khi lớn hơn một chút thì sử dụng đến cái chụp Bioflex này. So this is done in your country in Hanoi city 1 year back. You can see silver diamine fluoride applied and then the restoration done, and this is Bioflex crown in a Vietnamese child. Cái ca này thì là cũng được làm tại Việt Nam và tại nha khoa của thầy Ngọc đấy. So the past is the steel crown, the present is the zirconia crown, which most of you have not used, and the future and the present in this country is a flexible tooth colored crown, because the parents will demand a tooth colored crown for children. They don't want steel. Thì cái hình ảnh nó có 3 cái hình ảnh ở đây, thì là cái quá khứ chính là cái chụp thép không gỉ.
Cái hiện tại thì hiện giờ vẫn là sử dụng nhiều cái zirconia, nhưng mà cái thì tương lai nó chính là cái Bioflex, bởi vì rằng là phụ huynh sẽ đòi hỏi rất nhiều, phụ huynh sẽ bố mẹ của trẻ đấy nó sẽ đòi hỏi là người ta sẽ những cái răng đấy phải là thứ nhất đạt thẩm mỹ, nhưng mà cái thứ hai là cái phần can thiệp phải là tối thiểu để đứa trẻ nó trở nên hợp tác. So it comes in a kit like this, similar to your stainless steel crown. The sizes are from size 1 to 7. The size 1 is the smallest and 7 is the largest one. Generally in USA, the size 1 is used, but in our Asian population, the size 2 to 6 is the most common. Đây là cái dạng mà cái hộp đóng gói của dạng đóng gói của nó, tức là nó có đủ 4 khung và có từ size 1 đến size 7. Thì cái dạng phổ biến nhất là từ 2 đến 6. Then we have other types of kits also. If you want to buy only the common sizes, there is a common size kit also available. Đây có rất nhiều cái dạng đóng gói khác nhau, thì cái dạng phổ biến là cái dạng trial là rộng thử, hoặc là cái dạng này cho người bắt đầu là có 40 cái chủng. Any questions for Bioflex crowns? Có câu hỏi nào về chủng Bioflex không ạ? The adoption of the Bioflex a little high is acceptable, or because of the recommend you say that there is no high occlusion in that case. So intentionally don't keep it high. If you know clinically it is high, then Must reduce. must reduce. Oh. Because now we have a clinical follow-up of 3 years and we are happy with the results, but better not to keep it high to get good results, because sometimes you don't know the eating habits of the child. But that's a case that you use in the fourth quarters and the second, and Yes. the lower has a high early connection and the open occlusion in the left side. Correct. So what is happening with the early touch like that? So the crown will bend over there and it will adapt to the new position. But this was a situation which happened unintentionally by the dentist. No one will keep it intentionally high. Sometimes you are working under anesthesia, like under GA. There you cannot check the occlusion. So this crown will settle down, but you cannot keep it high intentionally. You have to do occlusal preparation. In steel crown, sometimes we don't even prepare the occlusal surface. You just push a crown. That thing you cannot do with Bioflex. So it's still acceptable in some case. It is, but less than 1.5 millimeter. 1.5, 0.5 to 1. 0.5, ok. Tức là với trục thép không dỉ thì cái việc mà sử dụng mà kỳ chỉnh khớp là không cần thiết. Thế nhưng mà với những cái ca mà sử dụng Bioflex thì nên kiểm tra khớp cắn. Có một số cái ca mà bác ấy nói là cái cắn hở đấy, thì là có một số trường hợp tức là bệnh nhân làm ở trong trạng thái là bệnh nhân bị gây mê, cho nên là mình không có kiểm tra được khớp cắn. Nhưng mà cái phần kênh khớp chấp nhận được nó chỉ dưới 1 mm thôi. So in this case you can see it is high over here. But it settled down in 6 months. So can you see this flat surface over here? So even it was 0.5 millimeter high, 0.5. it adapted to the new occlusion. So under 1 mm? Under 1 mm. Under. So how about the occlusion? How about what happens to the TMJ or something like that? Nothing, no problem. So why do we have to care about that? We don't have to care about it. It is it's a positive thing about the crown. But we have not seen a clinical follow-up of 5 or 6 years. So in that case, there can be a hole in the crown, which sometimes happened with a steel crown also. So in a steel crown, it's already proven, like people are using it since 30 years. Maybe things happen with the tooth inside or with the No, the best part of this crown is the force the crown is taking and it is bending. It is not transferring the force to the dentin or the periodontium or TMJ. How about the fracture of the crown? Is it happening? It will not happen. The crown is very flexible. It cannot fracture. Nói chung là dưới 1 mm là vẫn chấp nhận được. Nhưng mà
Mình có hỏi là cái đây nó có ảnh hưởng gì đến khớp thái dương hàm hay không, hay là nó có ảnh hưởng gì đến cái răng thật ở dưới hay không, thì bác ấy nói là nó không có vấn đề gì, vì nó có cái sự đại loại là nó có sự biến dạng nhẹ nhẹ, kiểu như một là lọt xuống, hai là nó sẽ dồn lực sang hai bên, cho nên là miễn là cái răng này nó không kênh khớp quá lớn thì vẫn chấp nhận được, và cái răng thì nó không vỡ. Em hỏi chút là có một cái kỹ thuật được gọi là không xích là mình thu hài, mình vẫn dùng cái này để thầy nói là không để nó kênh khớp, thì cái kỹ thuật đấy có dùng được không? Is the whole technique is suitable for bioflex? No. No. That's why I am telling, don't keep. I know the doctor will ask you. So I want to ask her a question. Zirconia or Bioflex? What she will use? Bioflex or Zirconia? Cái whole technique thì không áp dụng đến với cái trụ này. Can you ask her now, after seeing the lecture, she will go for Zirconia crown or Bioflex crown? Bác ấy hỏi là thế bây giờ sau khi mà nghe cái bài giảng này xong thì bác muốn chuyển, bác có muốn dùng zirconia nữa không, hay là muốn chuyển qua cái bioflex? Em hỏi với, lúc nãy bác có bảo là không được uốn ấy ạ, nhưng lại có thể bóp ấy. Thì em chưa hiểu là cái uốn của bác như Thực ra thì chỉ có tra cái từ trim với cái từ contour đấy, cái contour đấy nó chỉ là bóp rất là nhẹ nhẹ, tức là mình điều chỉnh ở bên ngoài thôi, còn uốn khả năng cao là nó có cái sự gập gãy nữa, tức là sau khi mà mình cắt cái đường viền giống như là chùm thép xong thì mình có bóp cái phía dưới cùng cái đường viền lợi. Chỉ điều chỉnh khi mà kích thước nó đang không hợp lý, tức là ví dụ như trong trường hợp mà kích thước ngoài trong nó đang bị nhỏ, của cái trụ bệnh nó nhỏ hơn kích thước thực tế trên lâm sàng, thì khi đó mình mới bóp. Is that what is the difference between contour and trim? Contouring and trimming? Trimming, you can cut the crown with scissors. No, how about Crimping. crimping? Crimping, when you crimp the crown, it changes the shape of this crown. Like it becomes a rough surface, so it will attract plaque. That's why we don't advocate crimping. So contouring is the Squeezing the crown. squeezing, so softer folds, something like. Yes, yes. Bác ấy nói là nếu như mình bóp uốn nó bằng đại loại là khi mình tác động những cái lực mạnh hơn đó, thì nó có thể để lại những cái vết xước ở trên cái bề mặt cái trụ ấy, thì nó sẽ nguy cơ mảng bám nó cũng sẽ tăng lên. Thế còn cái bóp nhẹ nhẹ đó thì bác ấy nói là dùng cái lực rất là nhẹ để mình điều chỉnh. Break. You need a break or last? Yeah. Break.